Nghe tài này nó nhiều cái khổ lắm anh em. Sáng đi trễ cũng bị chửi, chạy chậm rớt tài cũng bị chửi, chạy nhanh xe hơi cũng bị chửi, làm đúng cũng bị chửi, làm sai cũng bị chửi, ăn cơm lâu cũng bị chửi, chiều về sớm cũng bị chửi, mệt xin nghỉ cũng bị chửi. Bởi vậy anh em nào muốn bước chân vô cái nghề này thì phải suy nghĩ cho thật kỹ rồi hãy bước vô. Đời sao quá bon chen, làm thuê đất khách tháng ngày đến đông mẹ ơi. Cuộc đời nỗi trôi, người con sáng tới luôn rồi, mạnh luôn rồi, mạnh luôn rồi, xuống thương lượng. Đợt này mạnh hơn đợt trước đó nha.